Phân bón to củ mắc rút chai 1 lít cứng chắc, hạn chế dục thối củ mô tả. Phân bón lá mắc rút siêu to củ hoa kiểng, hoa sứ, hoa giấy, cây lương thực, khoai mì, khoai lang và các loại cây lấy củ khác. Giúp củ lớn nhanh, phi to, cứng chắc, hạn chế dục củ, thối củ. Công dụng, cây sứ, giúp củ lớn nhanh, phi to, cứng chắc, hạn chế dục củ, thối củ. Cây mai vàng, hoa giấy, giúp bộ dễ phát triển dày đặc. Gốc phình to, phát triển diện rộng, lá xanh bóng, dày, mướt lá, quang hợp tốt, hạn chế bệnh. Các loại cây lương thực lấy củ, giúp củ lớn nhanh, phì to, cứng chắc, hạn chế giúp củ, thối củ, hạn chế bệnh. Mắc giúp to củ dạng hòa tan, giúp cây trồng dễ hấp thu và phát triển vượt bậc. Do vậy giúp cây trồng có thể hấp thu nhanh chóng hơn các loại dinh dưỡng cần thiết để phát triển.